Xin kính chào quý bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay ngày 30 tháng 4 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin cập nhật mới nhất về thị trường hồ tiêu trong nước và thế giới, với những tín hiệu đang dần trở nên tích cực hơn trong giai đoạn cận lễ. Trong 1 đến 2 ngày giao dịch gần đây, thị trường hồ tiêu nội địa ghi nhận xu hướng phục hồi nhẹ nhưng khá rõ nét. Điểm đáng chú ý là lực mua có dấu hiệu cải thiện trở lại, đặc biệt tại một số kho và đại lý lớn khi bắt đầu tăng giá thu mua thêm so với đầu tuần. Một số khu vực trọng điểm đã ghi nhận mức giá tiệm cận vùng 144.000 đồng mỗi ký, cho thấy thị trường đang có sự dịch chuyển lên vùng giá cao hơn. Dù chưa bứt phá mạnh, nhưng đây là tín hiệu cho thấy tâm lý thị trường đang chuyển sang trạng thái tích cực hơn. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, đây là giai đoạn mà cung cầu bắt đầu có sự co lại rõ rệt. Nguồn cung chưa tăng, trong khi lượng hàng bán ra từ nông dân có xu hướng giữ lại chờ giá, góp phần tạo lực đỡ cho thị trường. Ở mảng xuất khẩu, giá hồ tiêu Việt Nam hiện vẫn duy trì trạng thái đi ngang trong nhiều tuần liên tiếp. Điều này phản ánh sự ổn định của hợp đồng giao dịch quốc tế, đồng thời đóng vai trò như một vùng neo giá giúp thị trường trong nước không bị biến động mạnh. Trên thị trường thế giới, giá tiêu nhìn chung vẫn giữ ổn định. Chỉ ghi nhận biến động nhẹ tại Indonesia, trong khi các quốc gia sản xuất lớn như Brazil và Malaysia tiếp tục duy trì mức giá cao. Malaysia vẫn đang giữ vai trò quan trọng trong việc nâng đỡ mặt bằng giá toàn cầu. Xét theo từng vùng trong nước, mặt bằng giá phổ biến hiện nay đang dao động trong vùng cao. Các tỉnh trọng điểm như Đắk Lắk, Đắk Nông, Bình Phước, Lâm Đồng hay Bà Rịa Vũng Tàu đều đang giữ giá tốt. Đáng chú ý, sự chênh lệch giữa các điểm thu mua vẫn tồn tại, phản ánh tình trạng cạnh tranh nguồn hàng giữa các doanh nghiệp. Một số nơi sẵn sàng nâng giá để gom hàng phục vụ nhu cầu xuất khẩu ngắn hạn. Có thể thấy, thị trường hiện không còn xu hướng giảm, mà đang bước vào giai đoạn tích lũy trong biên độ hẹp. Giá không tăng đột biến nhưng cũng không suy yếu, cho thấy lực cân bằng đang hình thành rõ rệt. Trong ngắn hạn, yếu tố quyết định xu hướng sẽ nằm ở nhu cầu thu mua sau kỳ nghỉ lễ và tín hiệu từ thị trường xuất khẩu quốc tế. Nếu lực cầu quay trở lại mạnh hơn, khả năng xuất hiện nhịp tăng tiếp theo là hoàn toàn có cơ sở. Tuy nhiên, bà con cũng cần lưu ý rằng đà tăng nếu hình thành sẽ mang tính từ từ và ổn định, không phải dạng tăng sốc trong ngắn hạn. Về chiến lược, trong giai đoạn hiện tại, bà con nên ưu tiên theo dõi sát diễn biến thị trường, chia nhỏ lượng bán theo từng nhịp giá để tối ưu hiệu quả và hạn chế rủi ro. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu xuất khẩu Việt Nam đi ngang. Tiêu đen 500 gram mỗi lít, 6.100 đô la mỗi tấn. Tiêu đen 550 gram mỗi lít, 6.200 đô la mỗi tấn. Tiêu trắng, 9.000 đô la mỗi tấn. Xu hướng, đi ngang khoảng 2 tuần, chưa thay đổi. Giá hồ tiêu thế giới. Tiêu đen Indonesia, 7.200 đô la mỗi tấn. Tiêu trắng Indonesia, 9.249 đô la mỗi tấn. Tiêu đen Brazil, 6.100 đô la mỗi tấn. Tiêu đen Malaysia, 9.300 đô la mỗi tấn. Tiêu trắng Malaysia, 12.200 đô la mỗi tấn. Nhận xét, chỉ Indonesia biến động nhẹ, còn lại ổn định. Giá hồ tiêu trong nước. Đắk Lắk, 141.000 đến 143.000 đồng mỗi ký, có nơi chạm 144.000. Đắk Nông, 141.000 đến 142.000 đồng mỗi ký. Gia Lai, 139.500 đến 141.000 đồng mỗi ký. Phú Yên, 139.500 đến 141.000 đồng mỗi ký. Kon Tum, 139.500 đến 141.000 đồng mỗi ký. Đồng Nai, 144.000 đồng mỗi ký. Lâm Đồng, 144.000 đồng mỗi ký. Bình Phước, 144.000 đồng mỗi ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 144.000 đồng mỗi ký. Phú Quốc, 140.000 đồng mỗi ký. Bình Dương, 144.000 đồng mỗi ký. Thị trường hồ tiêu hiện nay đang có sự phục hồi mang tính chọn lọc, tức là không tăng đồng loạt mà phân hóa rõ giữa các vùng sản xuất. Một số khu vực đã bắt đầu chạm lại vùng giá cao, quanh mức 144.000 đồng mỗi ký, cho thấy mặt bằng giá mới đang dần được thiết lập. Ở kênh xuất khẩu, giá vẫn duy trì trạng thái đi ngang trong thời gian dài. Đây không phải tín hiệu tiêu cực, mà đang đóng vai trò như một lớp nền ổn định, giúp thị trường trong nước tránh được những biến động mạnh theo hướng giảm.
Trên bình diện quốc tế, thị trường hồ tiêu tiếp tục giữ được sự ổn định tương đối. Các yếu tố bên ngoài nhìn chung đang nghiêng về hướng hỗ trợ, giúp củng cố tâm lý cho cả người bán lẫn doanh nghiệp thu mua. Tổng thể có thể thấy, dòng tiền thu mua đã quay trở lại nhưng chưa thực sự mạnh. Lực mua có cải thiện, song vẫn ở mức thăm dò, chưa tạo ra sự bứt phá rõ rệt trên diện rộng. Hiện tại, thị trường hồ tiêu đang trong giai đoạn chuyển tiếp quan trọng, từ trạng thái tích lũy sang thử nghiệm mặt bằng giá mới. Xu hướng chung là nhích tăng có kiểm soát, xen kẽ các nhịp khởi sắc cục bộ ở từng khu vực. Dòng cầu đã xuất hiện trở lại nhưng chưa đủ mạnh để tạo sóng lớn trong ngắn hạn. Tuy nhiên, nền tảng thị trường đang dần ổn định hơn, cho thấy xu hướng tích cực vẫn được duy trì. Về triển vọng, nếu sau kỳ nghỉ lễ lực mua quay trở lại mạnh hơn, thị trường hoàn toàn có khả năng xuất hiện thêm những nhịp tăng giá rõ nét hơn so với hiện tại. Tổng thể, thị trường hồ tiêu sáng 30 tháng 4 năm 2026 đang vận động theo hướng ổn định, tích lũy, giữ nền giá cao. Đây là giai đoạn quan trọng, tạo tiền đề cho xu hướng mới sau kỳ nghỉ lễ. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh nhất và sát thực tế nhất diễn biến thị trường mỗi ngày. Xin kính chúc bà con một mùa vụ thuận lợi, giá cả khởi sắc và nhiều thắng lợi trong sản xuất nông nghiệp. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.